Kim Cang ngày hôm nay. Today is the 3rd of August. Ngày hôm nay là ngày is that right? The 3rd, ngày 10 của tháng 8, 2004, 2014. It's a real treat to be able to discuss the Vajra Sutra with you. Có cơ hội giảng kinh Kim Cang, quý vị là thầy rất là mừng. Because we've been doing this for 3 years now, we're coming to the end. We should be done in a week or two, hopefully, if not 3, if not another month, or it should be over. Có thể nội trong 2 tuần sẽ giảng xong, hoặc có thể cả tháng sẽ giảng xong, tùy cái chậm là lẽ, tùy cái duyên. But I want you to know that most temples, most religious places, they don't have sutra lectures. Do you know that? Quý vị biết đại đa số những cái chùa nó không có giảng kinh không? You know that? You didn't realize that. You know, you go to the temples, they talk a little bit the Dharma talk, but they don't explain sutras. Nhiều khi tới chùa người ta nói giảng sơ thuyết pháp tí xíu, chứ còn giảng kinh thì không có giảng đâu. Okay. And as far as Mahayana is concerned, we need to explain sutras to you, because sutra will help you understand samadhi. Tại sao bên Đại thừa chúng ta nhấn mạnh cái chuyện giảng kinh? Là tại vì cái kinh điển nó giúp quý vị hiểu cái định. Okay. It's critical. If you want to cultivate Mahayana, you need to investigate the sutras. Quý vị muốn tu Đại thừa là phải nghiên cứu kinh điển. No two ways about it. Okay. So that's why we follow my late teacher's tradition. Bởi vậy thì theo cái truyền thống Ngài Tiến Hóa, bắt chước truyền thống Ngài Tiến Hóa. We spend a lot of time explaining sutras to you. Chúng tôi bỏ rất nhiều thời giờ để giảng kinh cho quý vị nghe. We've been doing this since I think as far as I could remember. Tex is getting bored, you know. He says, "Oh my God, every weekend I have to go and listen to sutra lecture." Ông Gia Trắng nói tôi đã theo ông thầy nghe giảng kinh đã 6-7 năm. How long has it been now? 6-7 years? 6 years for you? 2009. No, more than that. No. Earlier than that. 2009. You started 2009, huh? I started about 2007 when I started lecturing sutras. Because you got in around the Medicine Master Sutra, didn't you? That's what interested you. First sword and medicine. Yeah, Medicine Master before Earth Store. Yeah. And then, well, before that, we explained the 42 sections Sutra, which took about a year or so. Maybe 2, I don't remember. But I'm doing this because I hope that in the future, my students as well as other masters will also believe the importance of explaining the sutras. And thầy làm như vậy là để hy vọng là trong tương lai đệ tử của thầy giống như mấy thầy khác, thế hệ sau thì hiểu tầm quan trọng của cái kinh. I feel that a Dharma master must explain sutra. Thầy tin rằng mỗi pháp sư đều phải giảng kinh. Okay, it's critical. Và đó rất là quan trọng. It's a rather demanding process. Một cái giảng kinh nó cần rất nhiều điều kiện. And in particular, it takes a lot for you to be able to come and every week and follow the sutras. Rồi nhất là quý vị cần rất nhiều phước báo mới có thể mỗi tuần mà tới mà ngồi nghe giảng kinh. It takes a lot of blessings. Cần rất nhiều phước báo. All right. All right. So today we are on slide 819. Ngày hôm nay ở tấm 819. Yes, ma'am. Do we have next week about the taking my vivid ceremony? Oh, yeah, that's right. Darn it. I don't know. Are we doing it? Maybe. Next Sunday, you mean? Next Sunday is Ulaanbaatar. Ngày tuần sau là kệ Vu Lan.
Okay, you to force the issue. We have a refuge ceremony at 7. How's that? 7? Yeah, I hope no one signs up. 7 a.m.? Yes. a.m.? Either that or 9 p.m. at night. The last time was 9 p.m. 谢谢你。Emitofuo. Chào xin ạ. So what's your preference? Tuần sau có lễ quy y 7 giờ sáng hoặc là 9 giờ tối. 9 p.m. 9 p.m. 1. See, no one is going to sign up. Maybe, oh, the young lady took refuge already. She's my disciple already. Yeah. Well, Nobody is requesting? no one is going to sign up for the taking refuge? You want to? 7 or 9 p.m. Wrong answer. You started on the wrong foot again. 9 p.m. I'm having a headache. These students, they don't understand the teachers at all. Học trò thời buổi này nó dốt quá, nó không hiểu ý của thầy hết, thâm ý của thầy hết. They don't understand my profound teachings at all. Oh well. Lucky text will never take refuge. May cái ông Mỹ không bao giờ. He probably asked for a different time slot, like 2 a.m. Okay. Can we do 7 a.m. just in case? Too early on Sunday morning? Yeah, okay. Okay, 9 p.m. Oh my God, I shouldn't have opened my big mouth. Can we do like 3 p.m.? 4 p.m. on Sunday? There's only one of you. Okay, 3 p.m. Oh my God. 3 p.m.? Yeah, okay, 3 p.m. 3 p.m. Yeah, it's only one of you. Okay, fine, I understand. Bởi vì thầy, I'm so desperate. I'm looking for disciples. Okay, can we do a Google ad like Master YongHua is looking for disciples next Sunday afternoon, 3 p.m. Huh? Okay. Yeah. That's the only time Mireya shows up. Oh yeah. I'm getting desperate. Okay. So, going back to the lecture. Even though there aren't many of us investigating the sutra principles, but you know, when my master was around, I don't think there were a lot of disciples listening to his early sutra lectures either. Quý vị biết ngày hôm nay mình không có đông người lắm đâu, nhưng lúc là thầy nhớ lại lúc mà ngài Tuyên Hóa, ngài giảng pháp, lúc đầu giảng pháp, giảng kinh đó cũng không có nhiều người đâu. Okay. Most of the listeners are people from his temple. Đa số những người ta nghe giảng kinh toàn là hay đệ tử ông ở trong chùa ông á, còn không ai có thì giờ tới nghe giảng kinh. Okay, so anyway, I'll take whatever I can. I have another question. Yes. I'm not sure I want to hear. Some priest, can I take Is that what you wanted to ask last night at 9 p.m.? That's it? No, I was asking about the napkin. Oh, the red napkins. Is it bad? No, not at all. It reminds me of blood. That's all. Okay. Should I change to orange color? What we do in temples, usually at temples, we go and at the stores and buy after Christmas and buy Christmas napkins. It's a lot cheaper. See? They're trying to get rid of it. They killed the trees already. Now it's too late. Anyway. Yeah, what is it? The other question? I broke some precepts, so can I take it again? No, you break precepts, you have to repent first. You can't take them again. Okay. If you take the 5 precepts and you violate the 4 major precepts, the first 4 precepts, you're doomed. You go to hell. Oh, sorry, Chan. Goodbye. You're calling with me. I hope people hear that and they stop bothering me. No, I'm kidding. Most temples, they give you the transcendental 5 precepts. They don't teach you how to observe the 5 precepts at all.
That's why a lot of people take the 5 precepts, violate the 5 precepts, and then they can't. They don't know what to do. Okay? All right, I have to take that in private. Unless you want to tell us about which precept you broke. Did you break the 6th precept? Huh? Okay. No, I didn't take that one. You told me. Okay. You broke it anyway. It's very hard nowadays. It's not very hard nowadays to keep the 5 precepts. Yeah, so hard. Anyway, I would have a hard time myself. Okay, 819. That's why I would never take the 5 precepts. Yeah, too difficult. Okay, 819, tấm 819. The sutra, this portion of the sutra is talking about, the Buddha teaches about views versus marks. Okay? In the earlier part of the sutra, of the Vajra Sutra, the Buddha says, don't have, people have marks of the self, of others, living beings, and of a life. Cái phần trước của kinh Cang này thì Đức Phật giảng về cái tướng, chấp tướng. Okay? He talked about attaching to the marks of itself. Ngài nói chúng sanh, đa số chúng sanh chấp tướng, cái tướng của ngã, của thọ, của chúng sanh và của cái thọ mạng. So the people, living beings are attached. All of us are attached to the marks of a self, a mark of others, a mark of living beings, and a mark of a lifespan. This is the common attachments that all living beings have. Đây là đại đa số những chúng sanh, có những chấp trước như vậy. Okay, now towards the end of the sutra, the Vajra Sutra, the Buddha now talks about a view of a self, a view of others, a view of living beings, a view of a lifespan. Về tới cái phần cuối của kinh đó, là nói về cái kiến, ngã kiến, tha kiến, chúng sanh kiến và thọ kiến. Why is that? It is to differentiate about marks and views. Quite different. Tại vì có cái sự phân biệt giữa tướng và kiến. Okay? What is the difference? Khác biệt ở chỗ nào? Okay? Marks. Marks are, they refer to the characteristics of external objects. Cái tướng là nói về những cái hiện tượng, những cái đặc sắc bên ngoài của ngoại vật. Okay? And you get involved through your sensory organs. Và quý vị thấy cái tướng qua những cái giác quan của quý vị. Okay? The marks arise through your sense organs. Cái tướng nó khởi lên vì cái giác quan quý vị. Okay? Whereas views và cái kiến is come from discriminations of the mind. Cái kiến là do những cái sự phân biệt của cái tâm. Okay? And so the views are more subtle and the marks are coarser attachments. Bởi vì cái tướng là cái loại chấp trước nó thô, còn cái kiến là loại chấp trước nó vi tế hơn. What's the difference? Okay? When you are confused, khi mà quý vị còn mê muội, then it's because you are attached to marks. Đó là tại vì quý vị chấp tướng. So far so good? Okay, let me explain to you why. Để tôi nói quý vị nghe. Slide 820. Tấm 820. I just added. I didn't have a chance to upload to the internet, but never mind. No one ever looks at it anyway, so it doesn't matter.
thầy mới thêm cái tấm này trưa hôm nay, thành ra chưa có cái cơ hội mà đem lên mạng đây, để đa số không coi mạng này, nhưng mà thầy không sao hết. Ok, 8:20. Okay, we're talking about the five sense organs, cái ngũ căn. Okay, talking about the eyes, the ears, the nose, the tongue, and the body. Ngũ căn là tai, mắt, tai, mũi, họng, mũi, lưỡi và cái thân. Okay, and because of the sensory organs, okay, they give rise to the five consciousness. Vì có cái ngũ căn đó, quý vị mới có cái ngũ giác, ngũ thức. Okay, ngũ thức là gì? Con mắt nó có một cái thức của nó, cái nhãn thức, cái ears, what's ears? Nhĩ thức, túc thức, thiệt thức và xúc thức. Okay, so these consciousness correspond to your five sense organs. You have the eye that has an eye consciousness. An ear has ear consciousness, meaning the ear can become aware of sounds. Cái thức là gì? Dạng như cái nhĩ thức là cái ý thức được quý vị về cái âm thanh. So far so good. Okay. Yeah. And finally, the sixth organ is called the mind. Và cuối cùng cái lục căn là cái gì? Cái căn thứ 6 là cái tâm. Okay, it is associated with thinking, which is the sixth consciousness. Okay, cái tâm là nó liên quan tới cái óc suy nghĩ. Okay, so far so good. And you know everything there is to know about Buddhism already. This is the key to it. Because what happens? Tại vì như vậy nè, quý vị mà có cái 5 cái ngũ quan đó thì tự động nó thâu thập cái lục trần. What happens is once you have the six consciousness, okay, cái lục thức đó, they are constantly gathering in external data. Cái lục thức này nó đem vào nó giúp chúng ta tiếp xúc với cái ngoại cảnh. So what happens is the consciousness is the bridge between you and the external world. Cái thức là cái nhịp cầu mà nó bắt cho chúng ta từ cái thân của chúng ta với cái thế giới bên ngoài. So far so good. Okay. So through your ear sense organ, your body here, the consciousness goes out and dictates. Somebody's just sighing heavily. Như ngồi như vậy thì qua cái nhĩ căn quý vị đó, quý vị nhờ cái thức của nhĩ thức đó, quý vị thấy được, nghe được một cái người mới thở phì một cái. Okay? So far so good. So what happened is, in Buddhism we separate the five consciousnesses from the six consciousness. Thành trong cái Phật giáo chúng ta có sự phân biệt giữa cái ngũ thức đầu và cái lục thức. Okay? So far so good. The first five consciousness correspond to the five sense organs. Cái ngũ thức đầu tiên hết đó, nó liên quan tới cái ngũ căn của quý vị. And then the sixth consciousness refers to your mind. Okay? So far so good. So what's the difference? Tại sao có sự phân biệt? What happens is that the five sense organs, the function is very primitive. Cái ngũ thức đầu tiên nó rất là giản dị. If they hear sound, they bring it in, that's all. Cái ngũ thức đầu tiên nó chỉ đem cái dữ kiện bên ngoài nó vào cái tâm quý vị thôi. They bring it to the mind. So far so good. Thành ra cái ngũ căn đầu tiên nó đem cái dữ kiện bên ngoài, cái ngũ trần ở ngoài nó đem vào trong, nó trình bày với cái lục căn là cái tâm của mình. So what happens is that if you see something, quý vị thấy một cái vật, so the eye consciousness brings it into the mind and says, hey,
There's something, there's an object there. Okay? Thành cái nhãn thức á, nó nói, nó đem cái vật đó, hình ảnh của cái vật đó, nó đem vào cái tâm, nó trình bày cái tâm. So far so good. Then now the mind consciousness processes it. Rồi lúc đó cái lục thức mình mới bắt đầu đấm bóp nó. What does it do? It says it does recognition. Thì cái lục thức á, nó nhận ra. Okay? So far so good. So the eye consciousness only brings it in. Cái nhãn thức nó chỉ đem cái hình vào thôi, nó đem cái dữ kiện vào thôi. Còn cái tâm nó mới nhận ra. And he says, the mind says, wow, that's a girl. Okay? Or that's a boy. Because the sixth consciousness does recognition. Okay? There's this differentiation. Rồi cái tâm mình đó, nó bắt đầu nó phân biệt, nó cái đó là cái hình của một đứa con nít. Đây là hình của cái xe. Okay? This is the sound of a piano. Đây là âm thanh của cái đờn piano. Okay? This is my daughter screaming. Đây là con gái của tôi, nó đang la hét. Okay? So far so good. So it's the mind that does this distinction. Cái tâm á, là cái nó phân biệt. Còn cái kia, cái ngũ thức đầu nó chỉ đem vào thôi. So remember, the first five consciousness only brings in the data. That's all it does. Nó chỉ đem vào thôi, nó không làm gì hết. They do nothing else. So far so good. So for example, even if you close your eyes, okay? Mặc dù bởi vì quý vị thấy nhiều khi mà quý vị mà nhắm mắt lại, you didn't see things in your mind, can't you? Nhiều khi quý vị nhắm mắt lại, quý vị vẫn thấy được cái hình trong cái óc quý vị, đúng không? Because your sixth consciousness is still at work. Thì đó là tại vì cái tâm quý vị nó tự tạo cái hình ra. Are you bored? Quý vị buồn ngủ lắm phải không? Okay, let's move on. Vậy thôi, cái buồn ngủ thôi mình khỏi nói chuyện tiếp. Okay, so what happens is that in Buddhism, this is a very important concept. Bên cái Phật giáo, cái quan niệm rất quan trọng. We talk about the six dusts. Mới nói là cái lục trần. Six dusts are the things. Okay, the things that the sense organs pick up. Cái lục trần là cái mình bên ngoài, dữ kiện bên ngoài. Excuse me. Mà cái lục thức mình nó thâu thập được. Okay? So the six dusts are the form, the sound, the smell, taste, touch and the dharma. Lục trần là gì? Là sắc, thanh, hương, vị và xúc và pháp. Dharma is the production of the mind. Dharma is what is produced in the mind. Okay? Pháp là trong cái tâm của mình. So far so good. Okay? And they also call the thieves. Cũng cái lục trần cũng gọi là lục tặc. Why? Liu tệ. Why? Because they are constantly distracting us. Tại sao lục tặc là tại vì nó luôn luôn mấy sáu cái trần này nó luôn luôn nó làm cái tâm chúng ta tan loạn. They're constantly disrupting us. They're constantly causing chaos in our mind. So far so good. Okay? Okay? Are you okay? Are you still awake? I can't stay awake myself. This is a trouble with explaining a Vajra Sutra. I don't know how you did it, but when I try to explain something important, you always, can you tell me a story? Mỗi lần mà kể với giảng giáo lý, cái việc ai cũng ngu gà ngu gật, mà kể chuyện thì mắt cũng mở thao láo. When I tell a story, all of you, oh yeah, and then what happened? Okay, this is very important. This is how the way you function. Đây là cách quý vị sống cuộc đời. Cái cách quý vị sống như vậy đó. Okay, this is how you function. Okay, and what happened is that
what happens is that you have 6 thieves. Quý vị có 6 cái đứa trộm. You have 6 thieves, so constantly trying to pull you out. Khi đó có 6 cái thằng trộm, nó chuyên môn nó kéo quý vị ra ngoài. Okay? They pull you out constantly. For example, what is popular nowadays? Hot pictures on Instagram. Thời buổi này sao? Người ta thích mấy cái hình. Okay? Because the pictures are the thieves. Okay? The forms of the thieves that pull you out. And you look. You see? Look. You are drawn out of yourself. Những cái hình sắc bên ngoài nó kéo quý vị, tâm quý vị nó chạy ra ngoài, chạy theo nó. Bởi gọi là lục tặc. That's why they call thieves. They're constantly robbing you, okay, pulling you away from your navel. Họ cứ kéo quý vị ra khỏi cái đan điền của mình. Your mind is supposed to be at your navel. Why you look at me like that? You're supposed to be thinking about your navel, but you're not. You're thinking about how gorgeous the man is. See that, Mireya? That's a problem. Okay? Unlike Vicky says, yeah, I've seen it before. Right? When you young people, you're drawn by external forms. Okay? That's why they call thieves. The forms, the 6 dust are the thieves. Because they have a way to rob you of your concentration power. Okay? Tại vì cái lục tặc này á, nó cắp quý vị, nó cướp cái sự định lực của quý vị trong này. Tâm quý vị nó không được định nữa. It makes your mind scattered, làm tâm quý vị nó tán loạn, bởi gọi nó lục tặc. Okay? So far so good. They come in and they rob you of the most precious thing. Nó lục tặc là tại vì nó ăn cướp chúng ta. Nó cướp cái quý báu nhất, which is your samadhi power or wisdom, clarity of mind. Nó cướp cái gì? Nó cướp cái óc sáng suốt của quý vị. I give an example, cho quý vị một cái ví dụ. Who after a long day of work goes home and then say hi honey, and then open the TV, turn on the TV and say, hey, can I have a beer? Anyone? Raise your hand. We don't drink, Master. Oh no, I'm sorry. Most of you are women. And then Trang is too scared of his wife to dare say that. See, the men who come to my lectures are not normal men. For most people, let me tell you, for most people, you're so lucky. Most men, I remember, most men, I used to have a Korean friend. I went over to his house, okay? He is a programmer like I was. His wife has an MBA. And you know what? We walked in and he says, honey, I'm home. Can I have a beer? And she comes, hi honey. Not anymore. All day. Well, that's my generation. We used to have it good. Okay? So the point here is that I'm trying to make is that watching TV. Who watches TV? I quite TV. I be on TV, by the way. Netflix. Yes, TV. Right? You watch TV, right? Anyone of you watches TV? See, the young girl watches TV. See? When you watch TV, what happens? Or who plays video games? I chơi video games. See, there you go. You see, 2, 3, 4. The children playing video games, right? When you play video games for about 3-4 hours, những người ai chơi 3-4 tiếng đồng hồ, raise your hand. See, Anthony and Cora. See, when you after 3 or 4 hours of video games, what happens? You don't know who you are. Your feet are cold, aren't they? Huh? Your feet are cold. Sau 3 tiếng đồng hồ, cái chân mình nó lạnh không? Yeah? Your fingers are cold, aren't they? We don't know because we
you can't pay attention to the finger or I feel feet. so excited. You're too busy to play. Okay. Who has played video games for 10 hours? Ai đã chơi 10 tiếng đồng hồ? Me. Look at that. Look at that. StarCraft. Okay. Who has played over 12 hours? Ai đã chơi hơn 12 tiếng? Raise your hand. Okay. After 12 hours, I guarantee you your feet are cold, your hands are cold. Sau 22 tiếng thì cam đoan cái tay quý vị nó lạnh, chân quý vị nó lạnh. Oh, Master. Your toes are cold and your fingers are cold. Master. Come on. I know what I'm talking about because I've been through it. Master. Okay? Non-stop. I'm talking non-stop. 12 hours non-stop. Yeah? Okay? You play while you eat. Yeah. You eat it, you're playing and eat. No. No, you don't even eat. You have no interest in eating. In Korea, you can deliver food and you're still playing and eating. Oh yeah. But that's for wimps. We are professional. We don't stop and we don't eat. It's too distracting. Okay? The point here is that why are your toes and fingers feel cold? Why do they feel cold? Tại sao cái đầu chân nó lạnh mà đầu ngón tay nó lạnh? Because your chi is not getting to your toes and your fingers. Your mind is scattered. Tại cái chân nó lạnh, tay nó lạnh tại vì cái tâm quý vị nó tán loạn. Okay? Khí nó không đủ để nó không chạy tới cái đầu ngón tay, đầu ngón chân nữa. Yes? In Korea, there are a few people dying every year by playing video games. They play over 24 hours and they forget to go to sleep. Yeah. They forget to eat. And they just die like over sudden death. Yeah. In the chair. Video games are worse than mahjong. When I used to play mahjong, we play for 3 days. 2-3 days. Hồi trước thầy chơi mặt trượt, chơi cả ngày cả đêm luôn. It's not as damaging because you can stand up and go to the toilet and and eat and stuff like that, right? You can chew and you can do it. But in video games you use both hands. You cannot stop. You see? Okay? And so it's not uncommon for you to feel so cold and so tired, so emptied out. Okay? That's because all your attention is drained, all your chi is drained watching the screen. Cái vì nhìn cái video, cái hình ảnh của video, tâm vì nó tán loạn dễ sợ. So what is called is that the forms are drawing you out. Cái đó có nghĩa là cái sắc á, nó kéo quý vị ra ngoài. You have nothing left in your navel. Cái tâm, cái đăng điền mình nó trống, nó không còn gì hết. All your energy is being pulled out through the form. Chú ý mình chạy theo cái hình. So you see it jumping, you see it moving all like this. So your mind is constantly, you're being drained constantly. Khi mình theo những cái hành động nó, thì cái tâm quý vị cái sức quý vị nó bị tiêu tán theo nó. Tại mình chú tâm theo. Yes? Is the same if you work on the computer and Absolutely. a lot of emails? Yes. But it's not as bad. It's not as fast. Video games are a lot faster because it's non-stop action. You cannot stop. You stop, you lose. So if you work a lot on the computer, but you constantly do some physical work, around and do stuff, it's better. You need to break it. You need to take breaks. The reason video games and TVs are dangerous because it's non-stop. Okay? So that's why they call it thieves. Bởi vì gọi là tặc. Tặc là tại nó không cướp mình. Nó đánh cướp mình. It robs you of everything you have. Okay? Mình có bao nhiêu nó lấy bấy nhiêu. So far so good? Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So at the course level, okay, at the course level you go by the external stimulus or the marks, okay? Về cái phương diện thô á,
trình độ thô đó, quý vị chấp vào những cái tướng bên ngoài. You attach to the sound. Quý vị chấp vào cái âm thanh. You attach to the form. Quý vị chấp vào cái hình tướng. Okay? You attach to the taste. Quý vị chấp vào cái hương vị. Okay? That's coarse. Cái đó là cái thô. At a more subtle level, tới cái trình độ vi tế đó, what happens is that, okay, once you attach, you form prejudices, okay. The easier way to understand views is prejudices. Cái kiến này thiệt ra, cái ý nghĩa kiến này thiệt ra là cái thành kiến. Is that clear? It's prejudices. It's not just views. It's prejudices. Cái kiến này là thành kiến. What are prejudices? Cái thành kiến nghĩa là sao? Thành kiến nghĩa là sao? What are prejudices? Fixed opinions. Yes. More subtle attachments that you're not necessarily aware of even, your assumptions. They're automatic. There's no mental processing. Cái thành kiến á, là không cần suy nghĩ. As soon as you see a Vietnamese and I don't like him. Người thấy người Việt Nam đó, tôi không thích người Việt Nam. Or you see you don't need to. The response is automatic. Cái phản ứng của vị nó tự động, không cần suy nghĩ. It's so instantaneous. Nó xảy ra một cách rất là lẹ, không cần suy nghĩ gì hết. Okay? What are the views? Racism is a form of view. Okay? Chẳng hạn như phân biệt chủng tộc là một cái loại thành kiến. Right? Or you prefer rich people over poor people, hoặc cái vị thích người giàu hơn người nghèo. Right? That's a form of view. Okay? You prefer hot spicy food over bland food. Quý vị thích đồ ăn cay mà không thích đồ ăn lạc. Okay? Those are the views. Đó là những cái thành kiến. Okay? There's no processing whatsoever. Không cần suy nghĩ, tự động mình có phản ứng. You naturally respond that way without thinking. Tự động. You see. I tell you what. You see mosquito. What do you do? Nghe thế mình thấy cảm thấy con ngứa là biết ngay con muỗi là tự động gì. Nhớ ta đập cái này. Right? I remember when I was the first few months, the first year I left the home life. Năm đầu tiên mà thầy xuất gia, okay. Every time I saw a fly, I resisted temptation because in Vietnam, every time you see a fly, what do you do? Bên Việt Nam á, là năm đầu tiên mà thầy xuất gia, thầy cứ để ý thấy mình có cái phản ứng rất là tự nhiên. Tại bên Việt Nam quen cái thói rồi, thấy con ruồi làm cái gì? You take a fly swab and you go like this, okay. Bên Việt Nam là chuyên môn mình thấy con ruồi lấy cái đồ đập ruồi đập cho nó chết. And I was very good at that. Nó thầy lẹ vậy sợ. Okay. I would go around the house, đi quanh nhà. When I have nothing to do, cầm cái đồ đập ruồi đi vòng vòng trong nhà, especially around the kitchen and the dining hall. Phòng ăn. Tới phòng ăn đó là tới phòng bếp là đập ruồi. Okay. So you have these thành ra lúc mà năm đầu xuất gia cứ thấy con ruồi cứ chạy. So the first year when I saw, after I left the home life and I saw a fly in CTTB, I would go close and try to hit it. Anyway, okay, so this is why views are so much more dangerous to undo. Thành ra cái kiến đó nó còn nguy hiểm hơn là cái tướng nhiều. Why is that? Because
you are not even aware of them. You take them as natural. Cái kiến nó rất nguy hiểm tại vì quý vị coi nó là tự nhiên. Okay? This is why smart people, intellectual people, they said, this person is stupid. Therefore, discard them. Những người mà trí thức, ta nói người mà không có học vấn là người dốt nát, khi thường họ. Okay? That's a form of discrimination. Đó là cái loại thành kiến mà rất là nặng nề. Okay? Okay? And guess what? Quý vị biết không? Even enlightened people have views. Cái sự thật là như vậy. Ngay như người giác ngộ còn có những cái kiến đó nữa. Nó dễ sợ như vậy. That's how scary it is. Enlightened people also have views. Attachment to views. Ngay như người giác ngộ cũng có những cái thành kiến. Remember this second section is to teach the Bodhisattvas. Quý vị nhớ không? Cái phần cuối của kinh Kim Cang này để dạy những người Bồ Tát. Bodhisattvas have to work so hard to recognize their views. Ngay như người Bồ Tát đó, họ còn phải cần tu rất là cực khổ mới thấy được cái thành kiến của mình. Sounds familiar? Views are something is very hard to see by yourself, to detect by yourself. Cái thành kiến là cái mà khi mà quý vị từ một mình đó rất khó mà thấy đó. Yeah. Okay? It's very dangerous. Okay? They are the worst enemies. Cái thành kiến là cái mà khó mà kháng cự nhất. I saw quite a few Bodhisattvas. Tôi thấy một số Bồ Tát. They're so thick in their views. Có những số Bồ Tát mà người ta có những cái thành kiến nó nặng đến độ, okay, that you cannot even begin to tell them about them. Nó thành kiến nặng đến độ mà không thể nói họ biết được, không thể nào họ thấy được. Okay, give an example. Tôi cho quý vị ví dụ. There's some monks and nuns. I know quite a few of them who are accomplished cultivators. Thầy biết có rất nhiều người tu sĩ, tăng ni đó, trình độ rất là cao. Okay? They're accomplished cultivators, and yet they're stuck on this belief, this view that they're better than the other monks and nuns. Rồi họ có cái thành kiến, họ nghĩ là họ giỏi hơn những người tu sĩ khác. Okay? They believe they're so superior to any other monk and nun. And they are. Superior to most of the other monks and nuns. But why does it matter? It's true, you may be superior to most monks and nuns, but all you need is one monk or nun who's better than you. Okay? For you to fail miserably, because you fail to understand, you fail to learn from that person. And that's why, even though you talk to them intellectually, they can understand the concept, but the way they act, you see, the problem with the view is that you act upon that, you don't think about it. Okay? You don't question. You kill. You kill the mosquito. You kill the fly. You don't think. As soon as you see, you kill. Okay? That's what you do. That's why views are extremely dangerous. Thì về thấy cái kiến nó dễ sợ như vậy. Cái kiến nó rất nguy hiểm. Tại sao? Mình làm chứ mình không suy nghĩ nữa. So what happens? You keep on committing offenses. Quý vị tiếp tục tạo nghiệp. Is it clear? The views are dangerous because you keep on creating offenses with
without even knowing that you're creating offenses. Nó nguy hiểm tại vì mình tạo nghiệp mà mình không biết là mình tạo nghiệp mới là nguy hiểm. If I steal, mình ăn cắp, you know it's wrong. Lúc mình ăn cắp mình biết inside, when you steal, inside you know it's wrong, right? Sounds familiar? You're not supposed to take it, and yet you take it because you cannot resist. That you still have a chance. Cái vị mà ăn cắp á, mà trong tâm mình biết mình ăn cắp là không nên ăn cắp á, thì mặc dù mình tạo nghiệp nhưng mình còn biết có cơ hội để mà sửa. You still have a chance to correct yourself. But if there's some people, for example, they're so distorted, they're so deluded, they steal and they think it's natural. Có những người khác, có những người nó mê muội đến độ mà họ coi như ăn cắp là chuyện thông thường, có gì ghê gớm hết đó. Or stealing or conning other people, hoặc là lừa gạt người khác chuyện rất là thông thường, không có gì phải cần suy nghĩ hết đó. Okay? They're so deluded that there's no chance. Những người như vậy không cách nào mà giúp họ được hết. At the same level as the Bodhisattva who have such dense views, cũng giống như những cái người Bồ Tát mà có những cái thành kiến nó nặng nề đến độ mà nói không tin. They will not believe it. Nothing you can do. Okay? Nó nguy hiểm độ như vậy đó. Okay? By the way, quý vị biết không? The more advanced you are in the Bodhisattva path, quý vị biết không? Càng tu cái Bồ Tát đạo, trình độ càng cao, the views become so much more subtle. Thì lúc đó cái thành kiến của những Bồ Tát càng ngày nó càng vi tế, càng khó thấy. It is so subtle that even before you become a Buddha, ngay trước khi quý vị thành Phật đó, cũng còn cái thành kiến. You still have these views. And you can't even see them. Không thấy được. Why do we tell you this? Nói quý vị để làm cái gì? What's the point in telling you about this? Nói quý vị để làm cái gì? Can anyone tell me? Có ai nói thầy nghe được không? Tại sao Phật giảng cái này làm cái gì? Thầy giảng cái gì làm cái gì? Why do I spend an hour explaining you about views? Tại sao thầy bỏ một tiếng hồi giảng cái về cái kiến làm cái gì? What for? Yes, sir. Well, if you know about it, you can start to recognize where you're maybe going to limit some of them. Thầy biết để mà sửa. Thế sao? You have to try hard to correct it. Yes, ma'am. So you can stay humble and open-minded that there is always flaws in yourself. Always? Huh? Huh? No? So that you remember that you need help. Quý vị phải cần người giúp đỡ. You need a teacher who can point out to you. Để quý vị cần một cái vị thầy để mà chỉ quý vị biết cái thành kiến về chỗ nào. He can point out to you what kind of views you have. And you have to trust your teacher. Quý vị phải tin cái ông thầy. Instead of believing in yourself, thay vì tự tin ông thầy. Instead of believing in yourself, you should believe your teacher. Does it make sense to you, right? Cái nó không có lý đúng không? Đối với vị không có lý đúng không? How can you possibly trust someone else but yourself? Những người cái vị có ai thường đều nghĩ là sao tin ông thầy được? Hả? Tin mình có lý hơn chứ, right? You trust yourself more than you trust anyone else, don't you? Right? Maybe you trust your parent more. Nhiều khi mình tin cha mẹ mình được. Did you know those people? Mình tin cha mẹ được tại mình quen mà, mình biết họ mà. Right?
This is why Mahayana is so profound, bởi vì cái Phật pháp mình nó rất là thâm sâu, phải không? Because since day one we teach you find a teacher and put your trust in your teacher. Bởi vậy bên Phật giáo Đại thừa chúng ta tu đó, cái đường tu nó khác. Những cái đường tu khác ở chỗ là đầu tiên tôi dạy cái gì là tìm thầy, tìm tầm sư và tin người thầy, đặt lòng tin vào người thầy. You have to trust your teacher. Period. Okay? If you don't trust your teacher, if you don't plant the seeds of trust in your teacher, there will come a day when you say you will believe your own views more than you believe your teacher's corrections. Nếu quý vị không đặt lòng tin vào người thầy của mình á, thì một ngày nào đó quý vị tới cái trường hợp quý vị sẽ tự tin nhiều hơn là tin lời của thầy. Lúc đó là quý vị kẹt vào thành kiến quý vị. And that day you stuck with your views and you cannot escape. Quý vị thoát không được. Even the Buddhists cannot help you. Ngay Đức Phật giúp quý vị cũng không được nữa. Dễ sợ như vậy đó. Giúp không được. Cannot help you. The Buddhists cannot even help you. Why is that? Because you will not believe the Buddha. Tại vì không tin Phật luôn nữa. You look at that point in time, you say, no, that's not the Buddha, it's the demon. Lúc đó quý vị biết sao? Quý vị sẽ tự đính chính nó là cái đó không phải là Phật đâu, cái đó là ma đó. Dễ sợ không? Okay? And this is, by the way, this is what that nun tells people, that I'm the demon. Which nun? Oh, the bad nun. There are too many. There are many of them. Or the monks. I'm evil. I'm deviant. My teaching's deviant. Got to be the works of a demon. Okay? They come up with all kind of excuses to justify and defend their views. Lúc mà quý vị tới quý vị mà đặt tự tin mình nhiều hơn, quý vị cái tâm quý vị sẽ đủ cái lý do để mà nói là người này là ma, người này là quỷ này nọ, chứ còn quý vị không tin được. You will not believe it. Yes. But, so except Buddha, everybody has a view. What if the teacher has view too? What if the teacher has view too? Of course, the teacher has view. Do you think the teacher is the Buddha or something? It's better than my view, right? Câu này câu hỏi vậy chứ lỡ ông thầy mà có kiến, thành kiến rồi sao? Thầy nói ủa ông thầy phải có thành kiến, ông thầy đâu phải là Phật đâu mà không có thành kiến được. Until your teacher becomes a Buddha, he has views too. Ông thầy quý vị vẫn có thành kiến như thường. I have a lot of views. I have a lot of prejudices. You know, you heard so many of them already. Vicky can tell you one already immediately. Thầy đương nhiên thầy có thành kiến rồi, right? I think Vicky thinks I hate women. Okay? Ông thầy nói, every single teacher has views, has prejudices. They all have prejudices. Trust me. If you hear a teacher say, I have no prejudices, run. Tại vì đối với thầy, ông thầy nào nói là các con đừng có lo, thầy là không có thành kiến gì hết đó, là lập tức thầy nói khuyên quý vị vác giò lên cổ mà chạy đi. Ok? Có Phật mới có thành kiến. The only person in this world that has no views is the Buddha. Phật là người duy nhất mà không có thành kiến. All the Mahasattvas have views. Những người Đại Bồ Tát đều có thành kiến hết. That's why they are Mahasattvas. Bởi vậy họ mới gọi là họ Đại Bồ Tát. But they have the good views. So, như là họ cái thành kiến của họ nó tương đối nó tốt hơn cái gì. So I have a Korean princess here who says, what if your teacher has view? Nó làm sao lỡ thầy mình có kiến sao bây giờ? His views are not as bad as yours. Cái thành kiến của họ nó không có gì tai hại bằng cái thành kiến của quý vị. Okay? That's a big difference. Nó khác nhau chừng đó thôi à. Okay?
Okay, what happened is, Mireya, even though your teacher has plenty of views, has so many prejudices, okay, but he can still help you reduce your suffering and work with your views. Okay. Mặc dù ông thầy mình nó nhiều thành kiến, cũng nhiều thành kiến, nhưng họ không có những thành kiến mà thô như quý vị. Thành quý vị vẫn được giúp, vẫn người ta giúp được như thường, vẫn có thể giúp được quý vị như thường. Kim Điền sits there, but I want a teacher who has no views. Go to Western Spirit, I can't help you here. Có người nói, nhưng cô Kim Điền có nói, Kim Điền says, but I insist on my teacher having no views. I say, in that case, go to Western Bliss Spirit. That's the only place where you will not find the teacher will not have a view. Okay? Question, ai thắc mắc gì không? Yes. 如静怎么样？老师，我觉得如果有偏见的人呢，碰到那个有偏见的善知识，善知识的偏见可以降服那个人的偏见的时候，不是刚刚好一刀一钉吗？这样子就不是平衡了。不是的，不是的，不一定是可以降服的。不可以降服。不一定的。不一定啊。不一定是可以降服的。可以的话呢？可以的话呢，那很好啊。对。嗯。刚好。问题是不可以的，有的时候不可以的。刚好。怎么办？就是这些偏见可以降服他的学生的偏见。如果说刚刚好，那不是很好。你知道什么时候善知识的偏见才可以降服学生的偏见呢？什么时候？不知道，不过那个偏见很碎。See, the Chinese asked a very interesting question. This is a woman reads too much. Các bạn này đọc nhiều sách quá. She says, can the teacher's prejudices overcome the students' prejudices? She believes that they can. I say, no, not necessarily. Okay? Thì cái bà này bà nói là bà tin rằng là cái thành kiến của ông thầy vẫn có thể chế ngự được thành kiến người học trò. Thì nó chưa chắc đâu. Mặc dù bà này bà tin như vậy. Okay? It's not for sure he can help. Chưa chắc đúng được. Thầy mới hỏi ngược lại. Quý vị có biết lúc nào cái thành kiến người thầy có giúp được vẫn giúp được người học trò không? So I asked, what condition would be that the teacher's prejudices can help overcome the student's prejudices? Lúc nào? When? Lúc nào vậy? When the student just teaches. What? Trust the teachers. Nói học trò tin ông thầy. How can a student trust the teacher? Làm sao học trò mà tin ông thầy được bây giờ? Blessings. Có phước mới tin được. When you have adequate blessings, you will trust your teacher. When your blessings run out, that's when you stop trusting your teacher. Khi mà còn có phước á, thì ông thầy nói gì cũng tin hết á. Mà khi mà hết phước rồi ông thầy nói không tin nữa. It's a sign right there that your blessings run out. Đó cái phước quý vị nó hết rồi. So what do? Run, chạy, bỏ chạy, right? This is why even the Buddhas cannot help you, because you will not believe him. Ngay Đức Phật mà người giúp không được tại vì quý vị không tin, cũng chịu thôi. If you don't believe the Buddha's instructions, nothing he can do. Đức Phật mà dạy cái chuyện nghe lời cái Đức Phật cũng chịu thôi, không làm gì được hết. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. You have a question here. What does the word Dharma mean in this context?
The Dharma meaning is the opposite of the mind. What the mind thinks of is called Dharma. That's all. Everything. A construct of the mind. Okay. A mental construct. Whatever the mind thinks of is called Dharma. Yes. Would it be possible to generate a lot of blessing to keep continuing that? So what do you do to continue to trust the teacher? Làm sao mà làm gì để mà tin thầy bây giờ? Hả? Let me put it this way. Nó ngược lại. Để hỏi ngược lại cái vị. What if you trust the wrong teacher, hoặc lỡ một cái vị tin ông thầy sai thì sao? Sorry, bye bye. Sorry, bye bye. What if you place a trust on the wrong teacher? What happens? Làm sao bây giờ Trà? Tôi thấy những người này lên nói là ăn khớp của mình. Follow the hell. You go Follow the hell. You follow the teacher to the hell. Quý vị theo ông thầy tới địa ngục. Nhớ? Ông thầy sai là dẫn quý vị tới địa ngục, là quý vị tới địa ngục luôn. What if? Làm sao bây giờ? Mô Phật thầy, con nghĩ là anh tu cái phước báo của mình, cái trí tuệ của mình, cái ý thức phước báo mình đầy đủ, trí tuệ mình đầy đủ, ông thầy đó có tự động còn cách nói là mình sẽ hiểu được. Đúng hoặc sai mình sẽ hiểu được. He believes that it's up to you. You can see right and from wrong. Yes? What to do? What if you trust the wrong teacher? Tin thầy sai lầm sao? What to do now? Okay, well, you have to realize it. And once you realize it, you just separate the quick thought. The trick is realizing it. I say it's tough luck. I don't know what to do. I wouldn't know what to do. You just say that you owe your teacher. You owe your teacher. Pay up. But when do you know, like, how can you find a teacher wrong? You can go back find all the teacher. Quiet. As long as you owe him, you're going to believe him. As long as you still owe him, you're going to believe him, no matter what he does. Yeah, if I owe, I have to pay. Yeah, pay up. Why you keep on complaining about? Just pay up. Shut up. Make sense? Yeah. What are you afraid of? It's a chance to pay off. Pay up your teacher. Pay up. What's the big deal? But when you're paying up, it has two advantages. Number one, you're paying off your debts. Number two, the loyalty does not go unnoticed by the next teacher. Remember, it's not you who chooses a teacher. It's the teacher who chooses you. Is it clear? Thầy nói cái gì? Nếu như mà bị ông thầy lừa gạt, ok, thì làm gì bây giờ? Thầy nói thì coi như mình nợ ông đi. Sợ cái gì? Hả? Nếu mình nợ ông thì mình trả ra cho mình chạy làm cái đâu có được. You cannot run away. If you owe people, you have to pay up. Okay? You don't want to pay up. You see, I know you are con people, the swindlers. You don't want to pay up, nợ người ta mà không chịu trả là đầu bỏ chạy không à. You all want to run away. You all want to skip town. Okay? You say, I don't want a bad teacher. That's what you're telling me is I don't want to pay up. Because if you don't owe the teacher, he cannot con you. Nếu cái gì không nợ ông thầy gạt cái gì không được lâu đâu. He cannot con you forever. Is it clear? You only turn a blind eye because you owe him. Cái gì mà một cách mù quáng, tại mình còn nợ ông á. Okay? If you don't owe him,
It's nothing. It just so happened Shakyamuni Buddha. He found the first two teachers and he moves on. Như Đức Phật á, gặp hai vị thầy đầu tiên đó, khi xuất gia, sau khi xuất gia gặp hai vị thầy đầu tiên là đâu học lâu đâu. Thành cái lợi thứ nhì là thứ nhất là mình trả cái nợ của mình cho ông thầy. Ok. Thứ nhì là gì? Ông thầy sau nhìn cái sự trung thành của mình mà sẽ chọn mình vì vậy. Đừng có quên là ông thầy chọn học trò chứ không phải ông thầy chọn thầy được đâu. Let me repeat for your sake. Okay? The good teacher picks his students, not the other way around. Phải nhớ chắc chừng đó là ông thầy chọn học trò chứ không phải ông chọn thầy được đâu. Yes. Master, you only become a student once you request to become a disciple. Is that correct? To be a student of a master, you have to request to become a disciple. Yes. But does it mean you'll be accepted? Do you know how many people apply to come here to train under me? Quite a few, at least 3 or 4. I turn them down. 3 or 4 is a lot for us the last few years. I turn them down. People waltz in here, used to waltz in here and say, you see how great I am? All, all the Vietnamese monks and Chinese monks and nuns adore me, and I did so much for them, for the temple. I'm a great disciple. Wan Yin comes and protects me and so on. I say, okay, that's nice of you. And he said, now I want to learn from you. I want to learn Chan from you. I said, yeah, okay, come and learn. But I teach them nothing. How long do you think they lasted? Not very long. Okay, does it help? Có lý không? You are so afraid to lose. Quý vị cứ sợ thiệt thòi. Right? You say, I don't want to lose. I'm afraid to lose. Cứ bị thiệt thòi. Okay? Whereas, if you are truly rich, nếu quý vị thiệt sự mà có phước, you naturally have faith. Quý vị tự động sẽ có phước, có lòng tin ngay lập tức. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì không? There's another scenario. Có một cái trường hợp thứ nhì. Let's say your teacher can help you, and then what if he can't help you anymore? Thằng như nói là tôi học ông thầy mà tôi thấy ông thầy hết sức ông thầy rồi. Now you get the end of the teacher's abilities. Okay? Do you continue to trust him? Có tiếp tục tin là không? Yes. I think you have mentioned that the teacher will send the person to another teacher. Not all of them. Not all. The majority of the teachers say, hang on to me. I'm good for you. Don't worry. I will take care of you. Okay? Trust me. Don't worry. Then maybe that's not a good teacher. No. If teacher is hanging on to teacher. What to do? Làm sao? He asked for help from the Bodhisattvas and the Buddhas. Quý vị hỏi cầu xin Phật Bồ Tát. I believe in that. Thầy tin tưởng. I believe in the Buddhism and Bodhisattva. Thầy tin tưởng Phật Bồ Tát sẽ hướng dẫn quý vị. That they will guide me. Okay? You have to place your faith on someone smarter than you. Cái quan điểm là quý vị phải đặt cái lòng tin vào cái người mà có trí huệ hơn mình. You need to place your faith in someone who is much wiser than you.
You cannot believe yourself. Quý vị không thể tự tin được. Trust me, you cannot trust yourself. Personally, I'm lucky. Đối với cá nhân thầy may mắn ở chỗ thầy có được thầy quá giỏi. I realize my master is better than I am. Therefore, I never waver. Thành ra đối với thầy, cái lòng tin trước giờ nó có sẵn rồi. Không bao giờ thầy nghi ngờ hết. Okay? That's the nature of the blessing. Cái phước như vậy đó. I never call the Buddha and the Bodhisattva and say, I don't know about this Master YongHua here. Is he any good? Thầy chưa bao giờ hỏi Phật Bồ Tát, Quán Thế Bồ Tát mà cầu hỏi là bạch ngài vậy chắc ngài Tiên Hoa này có giỏi là không giỏi. Okay? I never had to do that. I always trusted him. Maybe I owe him, I don't know. Maybe he owes me, I don't know. Mà nhiều khi ông thầy ông nợ mình đâu biết được. Okay? But if you're not sure, ask for help from One Yin, ask for help from Amitabha Buddha, ask for help from Shakyamuni Buddha. Cái vì mà không chắc á, cầu khẩn Phật Bồ Tát để ngài soi đường cho. Okay? Don't trust yourself. Don't think that I'm so sure that so and so. No. Don't be so sure yourself. You're confused. If you're so sure, you're so confused. Quý vị đừng có tự tin quá. Cái người tự tin là người đang còn mê muội. Okay? That's why, for the same reason, cùng một cái lý do như vậy, that's why I simply trust. I don't worry about my teacher being wrong. Thành đối với thầy á, thầy không bao giờ lo ông thầy mình sai hết. I just trust my teacher. Thầy chỉ lo đặt lòng tin ông thầy mình thôi. Okay? I'm not even worried that someday I will surpass my teacher. Ngày đó thầy không có sợ là thầy không có lo là ngày đó mình sẽ hơn thầy mình luôn nữa. Okay? I don't even worry about that. I just trust my teacher. Chỉ tin ông thầy thôi. And my blessings will guide me. Rồi cái phước mình tự động nó dẫn. Because I want to become a Buddha. Tại vì mình muốn thành Phật. Therefore I place my trust ultimately that in the fact that the Buddha will guide me and the Bodhisattvas will guide me. I don't have to worry about it. Maybe at some point in time I need to follow a stupid teacher. It doesn't matter. Does it? Có nhiều khi á mình phải đi theo ông thầy mà tầm bậy. Theo gì đâu mà sợ. Maybe I have to. Nhiều khi mình phải cần đi theo. Right? Để mình trả cho ông because I need to pay him off. Pay him back. Mình phải trả lại cho ông chứ. See, you guys are so worried about losing that you're not willing, you're not having the big picture. Cái vì cứ sợ thiệt thòi, thành cứ đòi thắng không. You always want to win. You don't want to lose. Okay? Does it make sense to you? Travis, does it make sense to you? Cái ông này chuyên môn là sợ bị thiệt thòi. This man he is very afraid to lose. Yeah. Okay? Because if you don't owe your teacher at all, he said, move on, get out of here. The condition will arise so that you can't stay anymore. Quý vị biết không? Nếu thực sự mình không có nợ ổng á, tự động cái nhân duyên nó sẽ xảy ra để mình phải đi à. Mình cần phải lo. You don't have to worry about it. I place my faith in Shakyamuni Buddha. Thầy đặt lòng tin với Phật Thích Ca Mâu Ni. I place my faith in One Yin Bodhisattva. Thầy đặt lòng tin với ngài Quán Thế Bồ Tát. I place my faith in my teacher, Master YongHua. Thầy đặt lòng tin với ngài Tiên Hóa. I place my faith in Six Patriarchs. Thầy đặt lòng tin lên Lục Tổ. Okay? I place my faith in Great Strength Bodhisattva. Thầy đặt lòng tin nơi ngài Đại Thế Chí Bồ Tát. Okay? I believe in them.
So I believe my faith is unshakable that I know they're watching over me. Thầy tin rằng á, nếu thầy đặt lòng tin như vậy thì những ngài đó đang gia hộ thầy. What are you afraid of? Sợ cái gì? Huh? What are you afraid of? Please tell me. If I con you, so what? Nếu thầy gạt cái vị thì có sao đâu. They're watching over you. Họ đang gia hộ cái vị. Bị gạt thì đâu có sao đâu. If they allow me to con you a little bit, what's the harm in that? I see no harm. Thầy đâu có gì cái gì dễ sợ đâu, ghê gớm đâu, right? More pain. It's cultivation, đó là cái tu hành. You are prepared to take a loss, quý vị sẵn sàng bị thiệt thòi. That's my role in your cultivation. Cái đó là cái vai trò của thầy để làm cho quý vị. Even though I'm a worthless teacher, mặc dù thầy là một cái người rất là tồi tệ, thầy tồi tệ. But I help you overcome your fear of taking a loss. Mặc dù thầy là người thầy rất là tà kiến, là tồi tệ dễ sợ. But you should follow me and should give me all your money because I help you overcome your fear of taking a loss. Thành quý vị cúng dường hết tất cả của cải cho thầy để thầy giúp quý vị bỏ bớt cái tính là sợ bị thiệt thòi. Do it, don't just talk about it. Làm mới đừng có nói. Does it make sense? Quý vị biết không? Did you know that if you prepare to take a loss, knowing full well you will take a loss, you willing to do it, that's where you're blessed, you have blessings. Quý vị biết không? Nếu như quý vị mà biết mình sẵn sàng chịu thiệt thòi mà vẫn làm như thường á, cái đó mới gọi là có phước, cái đó mới gọi là đạo đức. That's called virtue. There's no virtue in being right. Cái người mà đúng á, không có đạo đức gì hết á. You hear me? You only do it because you agree with it, because you're right. You have no virtue. There's no virtue in there. Quý vị chỉ làm khi mà quý vị đồng ý với nó. Quý vị nghĩ là mình đúng thì không có đạo đức gì hết á. Okay? It took me 20 years to become where I am. At least give me a break. On behalf of all the monks and nuns in the world, này xin đại diện tất cả những cái người xuất gia trên thế gian này. It took us a long time to get where we are. Chúng tôi cực khổ mới tới được mang cái lon này. Come on, give us a break. What are you afraid of? Sợ cái gì? You pray to the Buddha. Quý vị chỉ cần lạy Phật, lạy Bồ Tát thôi. Say, please help me. Whatever happens, have faith. They are watching over you. Thành quý vị chỉ cần đặt lòng tin với Phật Bồ Tát. Bất cứ chuyện gì xảy ra, cứ đặt lòng tin rằng Phật Bồ Tát không bao giờ bỏ mình hết. And they will never abandon you, by the way. Phật Bồ Tát không bao giờ bỏ quý vị nếu quý vị có lòng tin như vậy. No matter how bad I am, mặc dù thầy có xấu đến chừng nào, Phật Bồ Tát không thể nào bỏ quý vị được đâu. Khoa says, oh, this is way beyond what I'm here for. Yeah, too much. Let's see. I'm waiting for it. This is what I'm talking about. This is the faith I'm talking about. Cái này cái lòng tin thầy đang nói, mình ngày nay mình nói về lòng tin đúng không? That's what faith is about. Cái đó mới gọi thiệt sự lòng tin. If you only believe me because I'm right and you agree with my views, then you are so confused. You have no real faith in me at all. Nên cái vì chỉ tin thầy, theo thầy, tại vì tin cái lời, phải đồng ý với cái lời giảng của thầy thôi á. Tại cái việc thiệt sự không có lòng tin gì đối với thầy hết. Chưa đủ lòng tin. You know, because I tell you, many of you have found out so far. There's so many times you disagree so violently with me. Okay, so violently. Okay? Because that's when I begin to teach you. Or cheat you. I don't know whichever. Khi quý vị mà thiệt sự mà không đồng ý với thầy một cách là khủng khiếp á, lúc đó thầy mới bắt đầu thiệt sự đang dạy quý vị, hoặc là đang bịp quý vị, chưa biết lúc nào. Okay? It's not for sure whether I'm helping you or cheating you. It's not for sure. You never know. You trust me. You never know.
I'm no crook. Yes. Like before, I said, if you cheated, you owe me next lifetime, right? Ah, precisely. Yeah, so it's okay. Ah, if I cheat you, okay, and you complain, say, Master, you're cheating me. I don't owe you that much. Why not? I only fear people who say, Master, go ahead, abuse me. Go ahead and hurt me. Go ahead and take advantage of me. Those people are the most dangerous. Those are the ones I kick out. Oh. Cái người mà nói, học trò thầy mà nói, thầy, tôi không tin thầy nữa, tại vì thầy đang gạt tôi. Không tin thầy tại thầy là người xấu. Không tin thầy tại thầy người thằng trường truyền tông bà. Mấy người đó thầy cũng sợ. Thầy sợ cái người nói là, con tin thầy, thầy gạt con cũng được. Thầy muốn bao nhiêu, ok, con cúng với thầy. Mấy người đó mới đáng sợ. Mình nợ chết luôn, trả không hết. If you have such faith, blind faith, I owe you more than I can ever pay you. I will become your slave. Business. I will become your slave and pay you lifetime after lifetime after lifetime. I become your dog. I become your cat. I become your, you beat me up. I love it. You abuse me. I love it. It's sick. I would never want to be like that. Dangerous. Good business. Now you see why I'm never afraid when people come and try to steal from me. I say, please take it. That's why I'm different from you. You're afraid to lose. I'm not afraid to lose. Not at all. Mà cái vị thấy thì khác biệt không? Là những cái người đó mà sẵn sàng á, sẵn sàng mà chịu thiệt thòi, sẵn sàng để ông thầy gạt, sẵn sàng để người ta gạt. Những người đó là ông thầy khiếp lắm, mà tại vì sợ lắm, phải kìm cách mà đuổi nó đi, chứ nợ nó phiền lắm, sau phải trả nó đời kiếp, đồi lông, đồi sừng để mà trả cho nó, cực dễ sợ lắm, trả không hết. Tại những người đó người đạo đức, mình nợ vô lượng vô biên. Còn những đứa mà nói là thầy đòi 10.000 tôi trả, tôi cúng thầy 3.000 thôi, tôi không tin thầy. Mấy cái đó nợ nó nợ nhẹ, trả còn dễ. Thế cái người mà nói thầy muốn bao nhiêu, 10.000 hả? Không đủ đâu thầy ơi, thầy lấy 200.000 đây. Thầy mặt lúc nào cũng xanh hết. That's why I said in Vietnamese, I said, Master asked for $10,000 to print sutras, and you know damn well he's not going to print sutras. Okay? So you say, Master, I can't say no to you. You're my master. I don't want you to lose face. I give you only $3,000. Those people are okay. It's the people who says, you want $10,000? Here's 20. Here's 40. Go ahead, do it. I trust you. Those people, I get rid of those immediately. Because those debts are just too much to pay. Yeah, so. Okay? You get it? That's why you need how to con people. You cannot con the wrong people. Thành cái gì biết muốn gạt người ta, phải gạt chọn người mà gạt. You see, I tell you, monks and nuns, you better be careful. You had better choose who you con carefully. Yes? Any questions? You didn't know, huh? See, I have a lot of tricks up my sleeves. So you should call the people who left already and say, what happened between you and Master? And he tell you the real story. I say, I gave Master everything he wanted. I don't understand. He kicked me out. Yes. Would you like the names? If only a few. Yes. And the funny thing is I never found any of Master Shenhua's ex-disciples says, Master Shenhua, kicked me out because I gave him everything.
Cái mà thầy lạ nhất là thầy chưa giờ nghe nói ai đệ tử ngài Tiên Hóa mà nói là tôi bỏ ngài Tiên Hóa là tại vì ngài Tiên Hóa đuổi tôi ra, tại tôi cúng dường hết tất cả ngài Tiên Hóa muốn. It never happened before. Okay? Complicated world. You guys are so worried about being cheated. Quý vị đang sợ bị gạt. Okay? I'm waiting for someone who wants to cheat me so bad. Thầy đang đợi tôi gạt mình. Yes, sir. You have a question? Yes, ma'am. Master, so would you say that to even for someone to be able to have that kind of conversation with you, they still have to have some level of trust or faith in the Buddha for it to even matter? People have to start with something. So many people don't even have faith. Why does it matter? Can you transcend the Buddhas? If you understand the principles behind it, why do you need to trust the Buddhas and Bodhisattvas anymore? It's cause and effect. You really believe in cause and effect. It doesn't matter anymore. Does it? If they cheat you, they have to pay you back. So, give willingly. So that you pay off quicker and they owe you more. That's how I invest. You're afraid to lose. I'm not afraid to lose. Thành có câu hỏi, it's a good question by the way. Câu hỏi rất là thông minh. Câu hỏi như vậy đó, người ta phải có tin một cái phần tin về Phật Bồ Tát chứ, thì nó đâu cần thiết đó. Nếu cái vị thực sự mà hiểu nhân quả thì cần tin Phật Bồ Tát làm cái gì nữa? Why do you need to trust the Buddhas and Bodhisattvas anymore? You just know based on a laws and cause and effect, it comes back. It always comes around. You cannot escape it. No one can escape it. Không ai thoát được hết đó. Including the Buddhas, he cannot escape it. Đức Phật cũng thoát không được nữa. Thành gì đó mà cái vị sợ cái gì nữa? Mình chỉ tin thôi. Mà người ta mà lỡ dại, người ta mà gạt mình, người ta chết. Okay? The people who intentionally come and steal from you, and you gladly give. Who comes out ahead? You tell me. Cái người mà tới muốn gạt mình, cái tâm mình khi nào mình sẵn sàng mình trả người ta hết, thì cái người nào thiệt thòi thưa quý vị? Not you. Cái người mà sẵn sàng trả không bao giờ thiệt thòi. The person who gladly, willingly gives never loses. Never. Does it make sense to you? Quý vị đồng ý không? What does it have to do with views? That's exactly the view you should have. Cái đó là cái kiến mà quý vị nên có. You are attached to mark. Quý vị đang chấp vào cái tướng. You are attached to how much money. You are attached to more or less. Quý vị đang chấp vào cái tướng ít với nhiều, lợi với hại. Okay? Drop it. Believe in cause and effect. Chỉ tin vào cái nhân quả thôi. That's a view. Your faith in cause and effect is a view. Okay? That supersedes everything. Không cần biết nữa. I don't care if they're good or they're bad or evil. It doesn't matter anymore. If you do the right thing, it doesn't matter how it appears to be. Khi quý vị tin cái nhân quả, rồi quý vị chỉ cần làm cái việc mình nghĩ là đúng thôi, thì không cần biết nó tốt hay xấu nó xảy ra, mình không cần biết nữa. Doesn't matter if it's a good thing or it's a bad thing. Your mind is bent on doing the right thing. That's all you do. What does it matter? Think about it.
Your mind, you want to do the right things. Cái tâm mình muốn làm chuyện thiện, tâm mình muốn làm chuyện tốt, thì bất cứ chuyện xảy ra nó cũng chừng đó thôi à. Right? You're free from the marks of good and bad. Quý vị không còn chấp vào cái tướng là tốt và xấu nữa. Am I correct? Why are you so attached to good and bad? Why is you so attached to benefit and loss? Tại sao quý vị cứ chấp vào cái lợi với cái hại vậy? Yes? I guess in a way, we, or like most of us view. Because you're not blessed enough. When you have so many blessings, you don't worry about losing anymore. You understand that? You say, I only have $10,000 up in my bank account. If Robert comes, a general contractor comes and steals it from me, I have left with nothing. I'm going to take care of myself, right? It makes sense. It's because you're afraid you have only $10,000, but you're really blessed. After the $10,000 is gone, maybe more will come. So what are you afraid of? You're only afraid because you feel there's not enough. What you have is not enough. Cái vị chỉ sợ là cái vị nghĩ là bây giờ trong nhà băng mình có $10,000 mà cái ông thầu khoáng tới ông gạt mình 10,000 mình còn cái gì nữa bây giờ? Hết rồi. Nếu thực sự cái việc có phước thì 10,000 mất thì có sự tiền khác nó tới. Maybe như khi vợ mình thích cưới vợ giàu không có ngay lập tức, nó không biết được. You see? Maybe you find a rich woman right away. Okay? And the narrator says, what does it leave me? Find a rich husband right away. Yes? Questions? Yes. So, whenever I think of my bank account, it gives me a lot of headache because it's never enough. Right. There's so much to pay. Right. And Your approach is wrong. but then I thought of That's why I told you before. Go home. Take over. That's a smarter move. my parents. Yes, you No, idiot. not that. You idiot. It's all there already. Why do you have to work so hard for it? I would do that. It's a win-win situation with your parents and you. You want more money? With more money, you have more freedom. Anyway, You can love anyone you want. You would not worry about is he going to make enough for you. You see? my thing is not that. Whenever I feel worries or concerns about if I'll be able to pay everything, I think of you or Master Sanhua's history. But we monks, we're not the same. No, I mean, like, I look at the history and the stories and say, well, it doesn't really matter how much you have, you can be still happy. But you can be happier with more money. So not to worry so much, maybe there are other ways to take the risk and just move forward. Is that bad? No, it's not bad. I just you're doing it wrong, that's all. I will go home. Yes. Anyone else? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay. Yes, ma'am. So, Master, you're saying, just to get back to the comments a time ago, you were saying it doesn't matter about having faith, it's law of cause and effect. No, I'm saying only offering you my personal perspective. I'm not afraid of it. I don't need to ask the Buddha and Bodhisattvas to help, because I believe that based on a law of cause and effect, everything comes around. There's no need to worry about it. So I gladly give, and I don't worry about whether it's a smart move or a stupid move. Okay? Texts will say, "Oh, doesn't make sense to me. You know, this is nonsense because you know you so and so." Yeah, but from the law of cause and effect, you don't have to worry about it. You're free. You're free from that.
You live in freedom. You have no fear. Does it make sense? There's no need to worry about it. Only because ultimately I have more blessings. That's why I don't worry about losses. The reason you're not worried, can I be blunt with you? The reason that you're not worried about losing a few nickels and a few dimes is because it's not that important to you. Right? That's the bottom line. You're free. You're free from those worries. Yes, ma'am. The Chinese still have a problem. I don't know. Sometimes you trust yourself or you trust your masters. Because the way she's going about it is not going to improve. It's better to go back there. It improves right away. The few headaches, but you fix those headaches, and the financial worries stop immediately. The more different types of worries, okay? But it's about financial worries. It's right there. Yes? Anyone? Yes, sir. Okay, anyone? Yes. How do you really know how to do what is right? I mean, you may have very good intentions, but it's really, if it's your ego that's acting, I feel like it's always going to be self-serving, and even your good intentions often get distorted, like you're not aware that... And trust your masters. Your master's decision, master explanation, and master action will not always make sense to you. Yes, ma'am. Master, what if you don't have any ambition? You have no ambition? It's not a problem too. You should kill yourself. I'm kidding. Don't do that. Người nói là mà tôi không có cái tham vọng gì sao? Thầy nói nên tự tử. Thầy nói khoan tự tử đã. Yes. Okay. What happened? You have no ambition. Nothing wrong with that. I wish I had no ambition. I had no ambition to either, by the way. I'm doing this because I'm forced to, not because I want to. You know that. Okay? I had no choice. Because I don't do it, I will never be able to repay my master's debts. My debt to my master, that's why I have to do it before it accrues interest any worse. You understand that? I fear the interest. I don't, Yes? Once you said being rich or poor, it's not necessarily how much you work or how much you're smart. It's, or like some people are just rich because they're blessed, right? So you don't have to worry, right? Well, you think it's a good thing, though? What is good? I met so many rich people. No, Okay? Being rich or poor is not... I can tell you, unlike the kind of people I like, it's on has few of my fingers. Okay? So you think being rich is such a good thing? It's horrible. It's a curse. To be rich, trust me, to be rich is a real curse. Quý vị biết không? Còn có nhiều tiền chừng nào, càng giàu có chừng nào, càng sang chừng nào đó, quý vị biết đó, nó càng khổ sở chừng đấy. Đừng tưởng họ sướng đâu. Don't think they're so happy. They're not. They're miserable. I look at them, I say, I don't want to be like you. Thầy nhìn những người đó là thầy không muốn như họ đâu. Họ quá khổ sở. I see misery. They don't see it. Yes? So I guess I'm starting to see the main objective is not being rich or poor by a number of the monetary value. You know, if you keep cultivating and you're going toward where
you know, the things around you don't really make you happy or not happy, you try to find happiness within you and just work and try to share whatever I have. Now, There's a question. What if I have no ambition? Có người hỏi một câu, trường hợp tôi không có tham vọng thì sao? It's the same question that you're talking about. Same topic. Có người mà nói tôi không có tham vọng, nghĩa là sao? Only because you see no suffering yet. Tại vì chưa thấy cái khổ. That's why you have no ambition. You don't understand suffering yet. The Buddha says, you're suffering and yet you don't even know. You think it's so cool. Đức Phật nói cái vị đang khổ sở, cái vị tưởng là hay, cái vị tưởng là sướng. You think you're happy good, but no, you're suffering. You don't even know. Cái vị không thấy mình khổ luôn nữa. Suffering. You don't even see your own suffering. That's why you have no ambition. Okay? That's why you're so attached to what you have. Cái vị không thấy cái khổ của mình, thành cái vị chấp trước vào cái mình đang có. What you have is causing a lot of suffering to you. Cái mà cái vị đang có đang tạo cái khổ cho mình mà không thấy được. I give an example. Để cho cái ví dụ. Okay? Can I give you an example? Muốn nghe example? It might offend some of you. Như khi nó hơi nó khó nghe một tí. Would you like to hear? Because you say yes. You cannot blame me. Một khi mà nói mà đồng ý muốn thầy cho ví dụ là cái vị đừng có trách thầy á. Tại thầy đụng chạm nhiều người. I will afflict some of you. You sure you want to hear it? Oh yes. Brace yourself. Okay. I see so much suffering. Thì thấy cái vị khổ vậy sao? I see so much suffering in you. And I don't even dare bring it up. Thì thấy cái vị khổ mà thầy nói không được. Okay? Yeah, she's the only one who's suffering I can talk about. Yeah. Okay? You're so sure that you got it good. That's why you don't see it suffering anymore. Cái vị tưởng cái mà cái vị có là nó ngon lắm, thành cái vị tưởng là không thấy cái khổ nữa. Okay? You're so afflicted. Cái vị phiền não dễ sợ, mấy cái vị không dám nói, you don't dare bring it up. Okay? Why do I say that? Tại sao thầy nói như vậy? Because my lifestyle, cái cuộc sống của thầy đó, người xuất gia đó, is designed to see my affliction and get rid of my affliction. Cái cuộc sống người xuất gia là nhìn cái phiền não của mình và tìm cách mà diệt cái phiền não của mình. This is what we do for a living. Cái nghề chúng tôi chỉ chừng đó thôi. It's not to go out and build temple. Chúng tôi không phải ra để mà xây chùa. It's not to go out and have a lot of disciples. Không phải ra để mà có rất nhiều đệ tử. It's not to go out and make a lot of money. Không phải ra để làm tiền. Okay? It's about looking at our afflictions and end them. Chúng tôi chỉ nhìn cái phiền não của mình và liễu phiền não của mình. That's our job number one. Việc đầu tiên chúng tôi làm là chừng đó thôi. We build temples. Chúng tôi chỉ xây cái chùa. Okay? We do refuge ceremony. Chúng tôi tổ chức cái lễ quy y. Only in light of. Chỉ để mà nhìn cái phiền não của mình, để mà gạt cái phiền não của mình thôi. Chỉ only in to express purpose of looking at our afflictions and end our afflictions. Not because we want to have more disciples. Không phải mình muốn nhiều đệ tử hơn đâu. Okay? Because of that, I see your afflictions because I've had those afflictions before. Bởi vậy khi thầy mới có thể dám nói là thầy thấy cái phiền não của quý vị
Tại vì lúc trước thầy đã như vậy rồi. Ok? And I've cut them off. Và thầy đã dứt nó rồi. At least some of them. Ok? Ít nhất là gạt bớt vài cái rồi. That's why I can see that you are so afflicted you don't even know. Vì vậy thầy mới dám nói là quý vị bị phiền não mà không thấy luôn được nữa. Because when I bring it up, you take offense. Thầy mà nói, quý vị sẽ nổi giận thầy. I have no chance to con you. Như vậy không cách nào mà gạt quý vị được nữa hết. I can only con you when you like me. Chỉ có thể gạt quý vị khi quý vị thích thầy thôi. See? Kim Điền said, that's why I never trust this guy. Con thầy nào dám nói trắng trợn như vậy không? Muốn gạt người ta phải làm dụ ngọt người ta chứ. If I want to con you, I have to be sweet to you, right? Nice to you. Stroke you. Yeah. That's why he says, I will never buy his spiel, the sales spiel. Yeah. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So, it is because you still have attachments to marks. Tại vì quý vị còn chấp tướng. That's why it's very easy to con you. Bởi vì gạt cái gì dễ lắm. Does it make sense to you? Còn chấp tướng thì có dễ bị gạt, dễ sợ lắm. Right? Let's say you attach the sweet words. Quý vị nghe những cái lời ngọt ngào, thích lại người ngọt ngào. That's why you get con. Quý vị mới bị gạt được. Và chấp tướng ngọt ngào. Because you attach the mark of sweet words. Right? Does it make sense to you, sir? It's until you get rid of your attachment to marks, that's why it's very difficult to con you. Lúc đó quý vị mà gạt những cái chấp tướng đó, mới khó gạt, mới khó bị lừa. As long as you're thinking, you attach the mark. Quý vị đang còn suy nghĩ, quý vị đang còn chấp tướng. If you insist, like some of you insist on logic, insist on being right, insist on making sense, in sense. Okay? You are attached to mark. Quý vị đang còn, nếu quý vị, những cái người nào đó mà còn đòi đúng, okay? Đòi phải có lý, thì người đó vẫn còn chấp tướng như thường. Does it help? If you attach to your logic, to that thing has to make sense to you, you are attached to marks, sir. Quý vị, tôi nhắc lại một lần, quý vị nghe cho rõ này, con nghe cho rõ này. Con còn chấp tướng khi mà con còn đòi thấy cái đúng, còn thấy cái lý, thì con còn chấp tướng. Is it clear? The Shami program we have, you don't graduate until you no longer need to make sense to you. Quý vị không thể nào mà ra bằng được, trừ phi quý vị không cần phải đòi nó có lý nữa. Okay? It's not an easy thing to do. So sometimes we let them graduate because we can't keep them Shami forever. But the training continues. So you see you next time in Korea? Have a nice trip back to Korea. I don't know what you're talking about. Okay. Nhiều khi phải cho nó ra bằng trước, nhưng đều mình đã trồng cái chủng tử để mà sau nó hiểu được là không cần phải có lý mới thoát được. It does not have to make sense to you. We drill that into your head. Cái chương trình huấn luyện người Sami chừng đó thôi, là đánh vào đầu chừng nào nó hiểu rằng không cần phải có lý nữa. It doesn't need to make sense to you. We can't care less if it has to make sense to you. Okay? It's irrelevant. Không cần có lý. Như vậy mới thoát được cái phiền não.
That's how you end your affliction. It's not available for you, lay people. Người tại gia không có được cái pháp như vậy. We can't touch you. As soon as you don't like it, I hate master. Master sucks. I'm leaving him. Because he's an evil man. He's so wrong. Người tại gia sao? Đùng cái là lẫy. Ông thầy ác quá. Ông thầy vô lý quá. Ông thầy tầm bậy quá. Ok. Ông thầy sai quá. Là bỏ ngay lập tức. Cứ vẫn đòi có lý như thường. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? Only in a Shani training program we have that. Cái chương trình huấn luyện Sayini mới có được như vậy thôi. Còn tại gia dạy không được. I cannot touch you. I don't dare touch Mireya because she'll quit me. She said, I'm not taking refuge with master anymore. I thought he was a nice monk. But it turns out he's an evil monk. Với cái cô này, cô Mỹ Tây Cơ này là phải vuốt cổ chứ còn vũ ngọt cổ chứ còn mà không vũ ngọt cô lạy cô bỏ cô đi ngay à. Yes? And I'm, you know, you have to realize this is the first time that I share with you the secret of the novice training program because it hasn't been explained before. Quý vị biết không? Quý vị đang tạo cái duyên cho những cái đời người xuất gia sau này người ta hiểu được cái pháp này. Cái pháp của người xuất gia là phải tập cái phần đó. Chưa bao giờ ai giảng cái chuyện này hết. Mà tại vì có cái phim Kim Cang này thầy mới giảng. Tại vì nó giảng về cái phần chấp tướng, chấp cái lý. That's why the Vajra Sutra is very important. Only because you here and these people who are naive enough for thinking or living a home life, that's why I want them to know that, you know, one of the purposes is it doesn't have to make sense to them anymore. That's the training program. Cái chương trình nó như vậy đó. Không cần phải có lý. Okay? Ai cũng cúi đầu nhìn xuống. Everyone is so pensive. My goodness. Không có sách nào giảng như vậy. It's nowhere in any books. I assure you, I read so many books in so many different languages. Đọc biết bao nhiêu thứ tiếng, không có ai giảng như vậy. But that's why the Buddha created this program. Bởi vì Đức Phật mới tạo cái chương trình như vậy, nếu không phải chuyện khơi khơi đâu. Okay? And that's why these people will make progress a lot quicker than you would normally otherwise are able to. Thành vì vậy, cái chương trình nó khiến họ tiến bộ lẹ hơn mà quý vị có thể tiến bộ được. Tại vì họ không có, họ phải tu như vậy. That's how they train. Okay? To let go of the attachment to logic, to making sense, to your stupid minds. Bỏ cái đòi có lý với cái tâm mà mê muội của quý vị đây. If a confused mind, if you're so confused already, why does it matter to me that it has to make sense to you or not? I ask you. You're confused already. It has to make sense to you. Please, think about it. It's not, I'm not saying that it doesn't have to make sense. Let me repeat the words for you. It has to make sense to you. You see the difference? Thì vì nghe rõ ràng, thầy không nói là nó phải vô lý. Thầy chỉ nói là nó không cần phải có lý với quý vị thôi. Chứ không phải thầy nói là tất cả nó đều vô lý cả. Okay?
it does not have to make sense to you. That's all. Make sense? See, I told you it doesn't have to make sense to you. Why you do shaking your head? I mean, nodding your head. Thầy mới nói là đừng không cần có lý với quý vị, mà quý vị gật đầu làm cái gì? You should be shaking your head. Still don't get it. Vẫn chưa hiểu như thưa. Bỏ 2 tiếng đồng hồ giảng chừng nó thôi, chấp tướng chuyện nó thôi, vẫn chưa hiểu. I spent 2 hours explaining to you your attachment, your logic, and yet you still don't get it. See how difficult it is? Thấy khó dễ sợ không? There you go. Very good. It's very hot day as well, so it helps. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Questions? If you have no questions, now I have a problem with this. All right. So the people who want to sign up for the refuge ceremony, please send the application. I mean the person. I mean. Okay, and we assign a name for you, if those of you who wish to support the new left home people. You can show up on Friday morning and find out who they're going to be. Những người mà muốn coi thử là thứ Sáu này ai sẽ người xuất gia thì sáng thứ Sáu tới sẽ biết. Or you can show up on Sunday and you see hopefully you see a bunch of new bold people. Nếu có thể giờ Chủ nhật tới cũng thấy một vài người nó cọc đầu nó láng láng. Okay. All right. Let's do transference. Mời quý vị vào hướng công đức. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a body mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Đinh lý phổ sở lý. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư